Ở đây thì mình sẽ có là phần 4. Thì với cá nhân thầy thì thầy thấy phần 4 là phần dễ nhất ở trong bài nha. Nhiều người nghĩ là phần 4 là phần khó, nhưng mà với cá nhân thì thầy nghĩ phần 4 không có khó. Em biết tại sao không? Thứ nhất á, đề bài nó điền one word only, điền một từ thôi. Đó là cái đầu tiên. Cái thứ hai á, là em có thể phỏng đoán được cái từ trước khi mà em làm. Ví dụ như ở đây mình có là eucalyptus tree in Australia, tức là nó nói một cái cây, nó tên là eucalyptus, đúng không? Thì ở đây nó kêu là nó chia ra thành các phần nhỏ. Đầu tiên là về phần quan trọng của nó ha, thì nó kêu là cái cây này cung cấp danh từ về food. Tại vì sao? Thầy biết food là một danh từ và and nó sẽ kết nối hai từ cùng từ loại, cho nên là cái D31 nó vẫn phải liên quan tới food, hiểu được chưa? Đó là cái thứ nhất. Nó cung cấp cái gì và thức ăn cho hàng loạt các cái loài. Thì bây giờ có những cái như sau thầy nghĩ tới ha. Một cái cây thì nó cung cấp cái gì và thức ăn? Chỗ ở, bóng râm, nước uống, đồ ăn, đúng không? Vân vân và vân vân. Thì nước uống là water, đúng không? Rồi nhà, đúng không? Ở home, đúng không? Tiếp 32 thì nó kêu là cái lá của nó thì cung cấp cái gì đó được sử dụng để làm disinfectant. Disinfectant là gì biết không? Tiêu, không biết hả? Disinfectant là gì? Nó giống như là thuốc vậy á, disinfectant. Thuốc chống nhiễm trùng á, disinfectant. Tiếp, mình có disease ha, thì đưa ra các cái bệnh. Thì mình có hai cái bệnh đó là Mundula giá liễu và Bell-Minor Associated Dieback nha. Mình có bushfire, rồi mình có bushfire nè, thì đầu tiên là câu 3 ha. Nó kêu là nguyên nhân 33 thì nó kêu là cái lime. Em biết cái lime là cái gì không? Vôi nha. Nó là vôi á, đá vôi á, biết không? Đá vôi là limestones đó. Thì ở đây là được sử dụng để tạo ra cái gì đó, mà making cái gì đó mà nó được absorb nha. Absorb là gì biết không? Absorb là hấp thu, được chưa? Vậy thì ở đây là hấp thu cái gì? Tiếp tục nè, nó kêu là 34 ha. Cái gì đã feed on, em thấy feed on nó chia nguyên mẫu không? Thì rõ ràng 34 phải là danh từ số nhiều, hiểu không? Nó ăn cái lá của cây eucalyptus nè. Tiếp tục là mình có 35 ha. Thì mình có cái theory của ông William Jackson nè. Ông nói là high frequency bushfire, có nghĩa là high frequency là tần suất cao á, bushfire là cháy mấy cái đám bụi á nha. Thì nó có tác động lên vegetation là thảm thực vật nè, dẫn tới cái sự phát triển của cái gì đó, danh từ, đúng không? Vậy là cháy cái thảm thực vật dẫn tới sự phát triển của đó. 36 ha, thì mình nói là mid frequency bushfire dẫn tới sự phát triển của mấy cái rừng eucalyptus nè, làm cho cái gì đó more available. Ở đây available thì thầy nghĩ ngay lập tức 36 nó sẽ là danh từ, được chưa? More gì đó available, tại vì thường người ta nói là cái danh từ đó nó available, hiểu được không? Nó có sẵn, nó có mặt á. Rồi. Duy trì được cái chất lượng của cái danh từ, coi thử là chất lượng của gì ha. Ở đây low frequency bushfire dẫn tới sự phát triển của, ở đây nè, rainforest là danh từ. Thì có hai trường hợp, một là danh từ, hai là tính từ ở trong câu 38. Ecosystem là một danh từ, thường nó sẽ là một là tính từ, hai là danh từ đứng trước ha. Thường nó sẽ là tính từ nha em. Một cái môi trường lý tưởng cho cái gì đã danh từ của Bell-Minor. Ở đây Bell-Minor hình như là tên của con chim hay sao á, đúng không? Thì ở đây nó kêu là cái môi trường cho cái sự gì đó của con này. Vậy thì sự phát triển, sự sinh sản, sự duy trì, sự gì đó, đúng không? Sự trú ẩn này nọ các kiểu. Rồi, mình bắt đầu nghe nha. Đóng mấy cửa sắt lại em. Đóng mấy cửa sắt lại, nhanh lên. Rồi, ok, đóng cửa kính lại. Ok, great. Nè, tiến hành luôn nè. Nè, bắt đầu. So questions 31 to 40. Today, I'm going to talk about the eucalyptus tree. This is a very common tree here in Australia, where it's also sometimes called the gum tree. The gum tree. First, I'm going to talk about why it's important. Then I'm going to describe some problems it faces at present. Right, well, the eucalyptus tree is an important tree for lots of reasons.
For example, it gives shelter to creatures like birds and bats, and these and other species also depend on it for food. Đó, khi mà em nghe tới chữ food có nghĩa là cái câu đó đã quá trễ rồi. Hiểu được chưa? Khi mà em nghe tới chữ food là cái câu đó đã quá trễ rồi. Em hiểu vấn đề chưa? Đó, thành ra là khi nào em phải tua lại trước rồi. Nãy thì nó có dùng một cái chữ là it gives. Thì gives nó bằng nghĩa với chữ provide. Hiểu được không? Cho nên là khi mà chúng ta nghe tới 31 mà chúng ta nghe tới chữ food thì nó bị quá trễ rồi ha. Thì ở đây nè. For example, it gives shelter to Shelter nha, shelter. Shelter là chỗ trú ẩn. creatures nha, like birds and bats, and these and other species also depend on it for food. Hiểu chưa? But- Thành ra là nếu như em nghe tới chữ food là quá trễ rồi, nó bị miss mất rồi. Particularly the Thì mình cứ tua lại nectar mình nghe from thôi. its Tua lại flowers. mình nghe câu trước ha. So it supports biodiversity. It's useful to us humans too, because we can kill germs with a disinfectant made from oil extracted from eucalyptus leaves. Đó, thì các bạn nghe chữ leaves đúng không? Các bạn nghe chữ leaves và các bạn nghe được disinfectant đúng không nè? Là disinfectant và cái chữ nó nhấn rất là mạnh đó là chữ oil đúng không? Thì nó nói vậy. Made from oil. Made from oil. Vậy thì nó nói là cái lá nó cung cấp dầu để làm disinfectant. Thì ở đây người ta lại nói lại đó là người ta nó tạo ra disinfectant từ cái lá, từ cái dầu chiết xuất từ cái lá, đúng không? Tiếp câu 33 này. Cứ đi theo nó, mình phải đi theo nó, nghe cái câu chuyện mà nó kể. The eucalyptus grows all over Australia, and the trees can live for up to 400 years. So it's alarming that all across the country, numbers of eucalyptus are falling because nè, the trees are decline dying off prematurely. Đó, giảm nè. So what are the reasons for this? Reason. One possible reason is disease. Disease nè. As far back as the 1970s, the trees started getting a disease called Mundula Nè, yellows. Mundula yellows. The tree's leaves would gradually turn yellow, then the tree would die. It wasn't until 2004 that they found the cause of the problem was lime, or calcium hydroxide, to give it its proper chemical name, which was being used in the construction of roads. The lime was being washed away into the ground, Đó, and rồi. Thì nó kêu như thế này. roads, cool name, which was being used in the Used, được sử dụng. construction of roads. Mình cái là construction of roads nha, construction of roads, đường xá nha, roads. Was being washed away into the ground and affecting the roots of the eucalyptus nè. trees nearby. What it was doing was preventing the trees from sucking up the iron they needed for healthy nè. growth. When this was injected back into the affected trees, they immediately recovered. But this problem only affected a relatively small number of trees. By 2000, huge numbers of eucalyptus were dying along Australia's east coast of a disease known as bell miner associated dieback. Rồi. The bell miner is a bird, and the disease seems to be common where there are high populations of bell miners. Again, it's the leaves of the trees that are affected. What happens is that insects settle on the leaves and eat their way round them, destroying them as they go. Rồi, nó vừa mới nói xong cái từ đó là feed on, nó nói là eat, ăn, đúng không? Thì bây giờ coi thử là cái gì nó ăn. Đó là xong. What happens is that insects Insects. settle on the leaves and eat their way round them, destroying them as they go, and at the same time they secrete a solution which has sugar in it. Sugar. The bell miner birds really like this solution, Attracted and them, in really order to like get it. as much as possible, they keep away other creatures that Yeah, might keep try to away get it. other species. So these birds and insects flourish at the expense of other species, and eventually so much damage is done to the leaves that the tree dies. The tree die.
But experts say that trees can start looking sick before any sign of bell minor associated dieback. So it looks as if the problem might have another explanation. One possibility is that it's to do with the huge bushfires that we have in bushfire. Australia. A theory proposed Theory over nè. 40 years ago by ecologist William Đã Jackson William Jackson is that nè. the frequency of bushfires Frequency in nè. a particular region Bushfire nè. affects the type of vegetation that Vegetation grows nè. there. If there are very frequent bushfires in a region, this encourages grass to grow afterwards. Rồi, em nghe cái chữ grow chưa? Đó. As in a region, this encourages grass to grow afterwards, while if the bushfires Grass. are rather less frequent, this results in the growth of eucalyptus forests. Forest. So, why is this? Why do fairly frequent bushfires actually support the growth of eucalyptus? Well, one reason is that the fire stops the growth of other species which would consume water needed by eucalyptus trees. Rồi, em nghe cái chữ nó nói mạnh hơn không? Đó. Thì nó kêu là Which one reason is that the fire stops the growth of other species which would consume water needed by eucalyptus trees. nó nói là nó sẽ loại bỏ mấy cái loài, đúng không? Mà nó sẽ lấy mất cái nước của cái cây này. And there's another reason. Another reason. If these other quick-growing species of bushes and plants are allowed to proliferate, they harm the eucalyptus in another way by affecting the composition of the soil Đây and là- removing The soil. Đó, nó nói cái chữ đó rất là nặng ha. in another way by affecting the composition of the soil and removing nutrients from it. So some bushfires are actually essential for the eucalyptus to survive as long as they are not too frequent. Not too frequent, low In fact, frequency. there's evidence that Australia's indigenous people practiced regular burning of bushland for thousands of years before the arrival of the Europeans. But since Europeans arrived on the continent, the number of bushfires has been strictly controlled. Now, scientists believe that this reduced frequency of bushfires to low levels has led to what's known as dry rainforest, Dry which seems an rainforest. odd name, as usually we associate tropical rainforest with wet conditions. And what's special about this type of rainforest? Well, unlike tropical rainforest, which is a rich ecosystem, Nó mới nói là rich, đúng không? Nhưng mà em mới bị dụ xong á. Nó nói this thế này nè. type of ecosystem is usually a simple one. Đó. Nó nói là đây nè. First. Well, unlike tropical Unlike. rainforest, Không có giống như là tropical rainforest. which is a rich ecosystem, Là một cái ecosystem mà nó rich. this type of ecosystem Cái ecosystem này, hiểu được chưa? Vậy thì nó dụ em bằng cách nó nói chữ rich ecosystem. is usually a simple one. A simple one. Vậy thì đáp án của mình sẽ phải là simple. Nó kêu là bình thường mấy cái tropical thì nó sẽ là rich, đúng không? Còn cái này thì nó là simple thôi. Đó, nó simple thôi. Câu cuối. Thick, dense vegetation, but not much variety of species. The vegetation provides lots of shade. Shade. So, one species that does find it ideal is the bell miner bird, which builds its nests in the undergrowth there. But again, that's not helpful for the eucalyptus tree. Nests. Yeah. Nó phải là số nhiều, nó có s nha. Nests.